say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. Bạn đang băn khoăn trăn trở cho một cú đánh trái tay, tập rất là nhiều thời gian nhưng mà lại không kiểm soát được. Và khi các bạn mong muốn tăng lực thì bóng lại bung ra ngoài. Và ngày hôm nay, VNTA sẽ cung cấp cho các bạn một cái giải pháp giúp cho các bạn thành công sớm nhất. Tôi là Vũ Ngọc Thành, nhà sáng lập ra VNTA Academy. Chúng tôi đang sở hữu một cái thương hiệu rất là mạnh về việc dạy học tennis cho những anh em phong trào tại Việt Nam. Và chúng tôi là những anh em đam mê với nhau, hội tụ tạo thành một tập thể vững mạnh, muốn hỗ trợ một phần nào đó giúp cho cộng đồng tennis ngày càng phát triển. Và đương nhiên, có rất là nhiều những huấn luyện viên ở ngoài kia, họ có những cách nhìn nhận khác nhau. Nhưng với cái quan điểm dạy học của VNTA, dựa trên những nguồn tài liệu tham khảo chính thống, khoa học, cộng với lại là đã và đang ứng dụng được sự hiệu quả kiến thức đó trên rất là nhiều tệp khách hàng và đã thành công. Và ngày hôm nay, tôi đại diện cho VNTA muốn chia sẻ một cái phần nào đó trong cái clip này giúp cho các bạn đánh một cú trái tay có lực mạnh và lại ổn định. Vâng, bây giờ mời các bạn vào chương trình bài học chính. Dạ vâng, có một câu chuyện rất là có thật trên kênh YouTube, một cái comment của anh Nam. Anh có hỏi tôi như sau: làm sao để có thể đánh được một cú backhand vừa có lực mạnh và lại ổn định? Thì đúng là cái câu mà tôi ngày hôm nay sẽ diễn giải cho các bạn. Và khi anh comment đấy rồi, anh lại còn bức xúc, anh gọi điện cho tôi nữa. Và tôi có hỏi anh một vài câu như sau. Và đó cũng chính là cái mà tôi diễn ra các cái bước giúp cho các bạn có được một cú đánh backhand có lực. Câu hỏi đầu tiên tôi hỏi là anh, cái cách mà anh cầm dùng sức với hai bàn tay trên cây vợt là như thế nào? Thì anh bảo lại anh cầm rất là chặt. Một cái lỗi, đúng không ạ? Lỗi thứ hai tôi lại hỏi tiếp cho anh ấy là cái việc mà anh đưa ra sau, cái vợt đưa ra sau, thì anh bảo là em không hiểu cái khái niệm vợt đưa ra sau là như nào. Tức là anh chơi theo bản năng. Đấy là cái thứ hai. Cái thứ ba đó là cái việc mà cái quá trình anh thả lỏng hai cánh tay như nào. Anh bảo là em hai tay thẳng tưng để khi em vào trái bóng. Thì đấy là ba cái mà làm cho anh cảm thấy bị lực không nặng. Và ngày hôm nay trên cơ sở đó thì tôi đưa ra những cái giải pháp sẽ giúp cho các bạn giải quyết những cái vấn đề của anh Nam, cũng như là những cái bức xúc của cộng đồng hiện tại mà có những cú trái backhand ám ảnh lâu năm, bảo là backhand không có hay, đúng không ạ? Và không có lực và yếu trái, cả nước yếu trái, đúng không? Và đương nhiên VNTA đang sở hữu một cái website có rất là nhiều những cái thông tin về khóa học, về hội thảo, về quá trình chúng tôi tổ chức những cái buổi chia sẻ tư vấn về vợt. Thì các bạn hãy vào cái website vnta.com.vn để các bạn đăng ký những cái khóa học và cũng như là xem những cái bài tôi chia sẻ trong đó rất là nhiều về vấn đề kỹ thuật, chiến thuật, tâm lý, dinh dưỡng vân vân. Và đấy là một cái website mà có được cái hàm lượng thông tin rất là lớn. Thì các bạn hãy kích vào đường link phía dưới sẽ có đường dẫn tới cái đường website đó. Các bạn hãy tham khảo. Và bây giờ là key và cũng như là bước đầu tiên sẽ giúp cho các bạn hình thành được một cú đánh backhand có lực. Vâng, key đầu tiên tôi muốn nói với các bạn đó chính là cái vấn đề về tay cầm và đưa vợt ra sau. Vậy cái khái niệm đưa vợt ra sau là như thế nào đây? Có 3 cách và cũng là 3 tầng. Tầng đầu tiên, các tay vợt chuyên nghiệp họ thường đưa cao, đưa ra sau, đưa cao. 2 là họ đưa ngang. Và 3 là các tay vợt trước kia thì thường hay đưa xuống. Về câu chuyện đưa xuống là giống như Maken Chang, đúng không ạ? Thời trước đưa ngang thì có Novak Djokovic, đúng không ạ? Sau lại đưa lên, đưa ngang rồi lại đưa lên. Còn đưa cao điển hình là Zverev. Vậy thì câu chuyện là khi các bạn xem xong cái clip này thì các bạn phải tìm cho mình một cái phong cách, một cái cách thức. Nhưng với cái kinh nghiệm dạy học nhiều năm của tôi ấy, thì có những lúc ta phải tập cả ba. Và ưu điểm của ba loại backswing khi đưa ra sau như thế này
là chúng ta sẽ giúp xử lý những tình huống như thế nào. Đối với tình huống mà đưa xuống dưới luôn thì cái ưu thế là đánh những đường bóng cắt này, đường bóng đi flat thấp này và phòng thủ. Đó. Và nó phù hợp với những lối chơi mà trước kia nền sân độ nảy kém, chất lượng bóng và lưới, cước, vợt kém thì cách mở này phù hợp. Nếu ai đang sở hữu cái cách mở khi đưa vào ra sao thấp như này thì hãy thay đổi đi ạ. Bởi vì lý do lối chơi bây giờ đó là lối chơi đánh bóng top spin, độ nảy cao. Nếu chúng ta thấp như này chúng ta phải di chuyển rất là xa. Và hãy nhớ rằng kẻ thua cuộc là kẻ di chuyển nhiều hơn người khác, mất nhiều sức hơn, đúng không? Quãng đường di chuyển xa hơn thì sẽ thua cuộc về đường dài. Theo quan điểm của tôi là như vậy. Vậy thì câu chuyện là khi mở cao, lợi thế là chúng ta có thể đè những banh cao, đúng không? Và quãng đường di chuyển sẽ được ngắn. Và đương nhiên là cái cách thức ban đầu chúng ta mở cao và thả xuống thì nó sẽ khó hơn là cái cách mở thả xuống luôn. Thường các huấn luyện viên ban đầu bóng tung là nhiều, bóng đưa nhẹ là nhiều. Và cái cách mở thấp xuống đánh rất dễ. Nhưng mà càng lên level cao thì lại sẽ không đánh được. Nhưng mà những người phấn đấu ban đầu mở cao thường sẽ lại rất khó đánh. Lý do vì sao? Luôn luôn bị vào muộn vì quá trình chúng ta làm sao? Thả vợt không đúng nhịp điệu. Vậy làm thế nào để chúng ta thả đúng nhịp điệu thì nó có công thức của nó. Là bóng cao chúng ta sẽ mở cao và khi bóng đi xuống chúng ta sẽ thả và chúng ta lật thân người và chúng ta đánh tấn công. Thì đấy là cái cách thức mà tôi chia sẻ. Cái key đầu tiên đó chính là cái việc backswing đưa ra sau. Cái backswing đưa ra sau cái quan trọng nhất là cái vai này. Nó phải song song mới lại, hay còn gọi là vuông góc với đường gì? Đường baseline cuối sân là quan trọng nhất để chúng ta lấy backswing. Còn cái việc mà chúng ta đưa ra sau ấy, có người thì hơi bị vắt ra nhiều, một phần là do chúng ta bị khép nách sát cái vợt ấy, nó bị sát thân người quá thì dẫn tới nó bẻ backswing rộng. Còn bình thường và chúng ta phải xa thân người ra chút xíu và chúng ta lật thân xoay hông và chúng ta tiếp xúc banh. Thì đấy là key đầu tiên và tôi chia sẻ cho các bạn. Và các bạn đang làm key nào và lỗi ra sao? Lỗi do tiếp muộn là do có đẩy hông hay không, đúng không? Hai là chúng ta tiếp xúc banh vào chỗ nào. Thì đấy là key đầu tiên. Vâng, bây giờ sẽ chuyển sang key thứ hai. Đó chính là key liên quan đến vấn đề thả lỏng tay. Key thả lỏng tay, một cái câu slogan gần như mang tính chất slogan của tất cả những anh em huấn luyện phong trào cho đến chuyên nghiệp đều nói một câu relax hand, rồi hay còn gọi là thả lỏng tay. Vậy thả lỏng như thế nào đây? Và thả lỏng có một ý nghĩa như thế nào các bạn? Thả lỏng sẽ giúp cho chúng ta nhanh và linh hoạt trong tất cả các tầng của cú đánh. Và đương nhiên khi thả lỏng thì chúng ta phải biết lúc nào lúc dùng lực, lúc nào lúc mà cầm chặt để khi tiếp xúc banh mới là vấn đề. Còn lỏng mãi sẽ không có lực. Vậy thì câu chuyện là cũng là vấn đề đưa vợt ra sau. Nhưng các bạn hãy nhớ này, có 3 con đường hay bị sai nhất này. Cái thứ nhất là đưa nhanh quá, xong cũng vào nhanh. Đây là một lỗi sai, đưa nhanh vào nhanh là một lỗi sai. Đương nhiên là những cái tình huống bóng đối thủ đánh nhanh thì chúng ta phải mở nhanh. Nhưng mà cái mở ra sau luôn luôn chậm hơn là vào phía trước. Đây là một triết lý. Mà triết lý của N môn thể thao là triết lý sinh lực. Đấy là vấn đề thứ nhất là lỗi sai. Lỗi sai thứ hai đó là chúng ta lại mở ra chờ sẵn rồi để chạy. Hoặc là chúng ta mở sẵn chờ rất lâu thì chúng ta mới đánh. Thì bóng cũng không có lực. Bởi vì lúc này chúng ta sẽ gồng cứng hết toàn bộ bờ vai. Và chúng ta sẽ không tận dụng được quán tính khi ra phía trước. Nó phải có một cái quán tính. Nó phải tạo ra độ vòng để vào trái bóng nó có độ ngọt và độ spin cao. Và vừa đảm bảo banh đi có lực và độ kiểm soát của bóng cũng tốt. Thì đấy là hai lỗi sai. Đó, các bạn nhớ nhá. Và đương nhiên là khi đưa ra sau thì các bạn cũng nhớ một điều đó là không ai chúng ta đưa thấp lên không vào như này cả. Đúng không? Mà luôn luôn đi theo triết lý là từ thấp lên cao, xuống thấp, lên cao. Đấy, thấp, lên cao, xuống thấp rồi lên cao. Nó là một vòng tròn, nó gần như số 8 ngược, các bạn nhớ nhé. Đấy, số 8. Đó. Và đó cũng chính là cái cách thức mà tôi nói với các bạn về cái câu chuyện là khi cái tay thả lỏng đưa ra sau nó như thế nào. Và triết lý chuẩn nhất của nó đó là quá trình chậm, nhanh, chậm, nhanh, chậm, nhanh. Vậy nhanh và tiếp bóng vào đâu thì tôi cũng làm rất là nhiều chủ đề backhand rồi, các bạn chỉ cần search này. Đó là VNTA Tennis Backhand, là ra một series các bài về gì ạ? Về kỹ thuật backhand.
Đó. Và lên website các bạn cũng search như vậy. Và cứ khóa học tennis cơ bản VNTA, tennis nâng cao VNTA trên thanh công cụ Google là cũng sẽ ra rất là nhiều những cái khóa học ở trong đó. Đấy thì backhand cũng thế, mà forehand cũng vậy, cũng phải đi theo triết lý chậm nhanh, mà giao banh cũng vậy, chậm nhanh để nó phát lực ra nặng. Thì thường một người chơi phong trào swing forehand khoảng tầm 130, 140, còn người chơi bán chuyên thì có thể tầm 150, 160, còn chuyên nghiệp thì 170, 180 cú winner. Đấy, còn giao banh thì nó nhanh, mạnh hơn một chút xíu. Nên là các bạn có thể đo sensor để các bạn biết được là cái lực của mình sinh ra là như thế nào. Đó. Và quay lại cái câu chuyện của anh Nam thì tay cứng sẽ không có sinh lực được. Và khi đưa ra sau thì khuỷu tay của chúng ta phải co thả lỏng tự nhiên này. Và chúng ta nhìn banh, lúc này á là chúng ta sẽ thư giãn, thả theo độ cao của bóng. Và chúng ta nghiêng cái bờ vai chút xíu và chúng ta lật cái thân, chúng ta tiếp xúc bóng. Và nếu mà gồng cứng đương nhiên là không có lực và rất khó để chúng ta dẻo được cái điểm tiếp xúc banh. Đúng không? Một tay sẽ ở phía thấp, một tay sẽ cao. Thường tay trái sẽ ở trên cao và tay phải sẽ ở dưới thấp. Các bạn nhớ, và lực chủ yếu ra sẽ là lực từ tay trái chiếm 80%, tay phải sẽ là 20%. Thì đó là cái cách thức mà tôi nói lại một cái clip trước thôi. Đấy là key thứ hai. Vậy key thứ ba là như nào đây? Đó là quá trình sử dụng chuyển trọng tâm thân người. Bây giờ các bạn sẽ quan sát cái bôi chân của tôi và cái thân người của tôi chuyển vô trái banh. Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Vâng, với ba cái tình huống đánh bóng khác nhau, bóng tại chỗ, bóng chuyển lên phía trên ngắn và bóng ngang, thì câu chuyện là làm sao đánh vẫn ra được lực. Thì đó chính là quá trình ngoài tay, thân người ra thì quá trình chuyển trọng tâm cực kỳ quan trọng. Vậy rất là nhiều anh em này, đánh quả bóng, đánh một quả bóng này, đúng không? Các bạn quan sát, đánh bóng, sau đó là giật về luôn này. Đấy, giật về luôn. Hoặc chạy ra đánh bóng vào bộ close. Giật. Đây là hai lỗi điển hình của người chơi phong trào. Thứ nhất là họ không có form căn chuẩn banh, họ không có khái niệm căn chuẩn banh. Hai, đó là khi vào trái banh xong, cái quán tính ra về để phòng thủ cho một cú tiếp theo của người ta nhiều quá. Bởi vì nhiều năm họ đánh, họ không winner được đối thủ. Chính vì thế là cứ sang backhand họ chỉ gẩy, sau đó họ chạy. Thì cứ ngày này qua ngày khác cái lỗi đó nó bị sai và nó nặng lên. Thì dẫn tới là chúng ta bị mất thăng bằng, mất quá trình đấy chuyển trọng tâm vào trái banh. Đâm là bóng đi không có nặng, không có lực và không kiểm soát, và đánh không vào được các góc độ khác nhau trên toàn sân, đúng không? Và các điểm trọng yếu của đối thủ. Và ngày hôm nay thì đương nhiên tôi cũng nói lại một số cái kiến thức của rất là nhiều những huấn luyện viên top đầu trên thế giới có chia sẻ với tôi. Đó là gì? Khi bạn đánh vào trái banh, chạy ra mà bạn vào bộ close, bộ đóng, thì nên bước cái chân sau, chuyển trọng tâm vào quả bóng. Nó sẽ giúp cho bạn đánh được quả bóng nặng hơn, và đặc biệt là quá trình di chuyển ra về sẽ nhanh hơn. Và đây là bài toán và cũng là từ khóa cho những tình huống bóng xa người. Đánh trái banh. Đó. Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill.
tennis căn bản. Và Võ Trần Quang là về nâng cao, và bây giờ cũng sẽ chia sẻ một số những cái trăn trở trong quá trình đi làm nghề với một kỹ thuật tennis backhand của anh em phong trào. Vâng, thầy Quang chia sẻ như thế nào nhỉ? Thì sau thời gian đi dạy thì sửa một số lỗi backhand của phong trào thì đầu tiên thì về chân thì khoảng cách hai chân nó quá ngắn. Hai chân ngắn rồi, ok. Gối thì lại không xuống. Rồi. Tiếp theo là form tay thì không có một cái form nào cố định cả. Rồi. Vẫn còn rất là vặt vẹo và rất là sát người. Rồi. Lưng thì không xuống gối thì bắt đầu lưng phải khộp xuống đánh. Rồi, ok, hay đấy. Không drop thì cổ tay là quan trọng, không drop và không có follow đi tới về phía trước. Rồi. Kết thúc cũng nhiều như cũng không có kết thúc. Rồi. Rất là vặt vẹo đấy. Rồi, vậy là huấn luyện viên Quang gần như là nắm được một series lỗi sai về kỹ thuật tennis backhand. Đầu tiên là đồng chí nói là chân rất là nhỏ đúng không ạ? Đầu gối thì không có trùng. Thứ hai là cầm cái vợt thì không theo một cái form nào cả. Vợt thì sát thân lại không drop được vợt. Rồi thân khi mà chân đã thẳng lên trên đúng không ạ? Chân nhỏ thì khi đánh bóng thường hay cúi đầu, cắm đầu đánh bóng, thì đấy là những cái lỗi sai. Và đương nhiên tí nữa mình sẽ khái nghiệm cho những cái câu trả lời cho đồng chí Quang và hỗ trợ cho cộng đồng xử lý những cái tình huống sai đó. Và đây là cái chương trình gọi là talk sau một cái chủ đề tennis vlog của VNTA. Vâng, huấn luyện viên Trương chia sẻ. Vâng. Sau thời gian rồi em có tiếp xúc với một vài học viên cơ bản và em cảm nhận được là những học viên cơ bản thường họ bị chậm. Họ bị chậm và những bước chân của họ di chuyển rất chậm. Rồi. Thứ hai là khi họ ra một cái bộ form, mình chỉ họ ra cái bộ form thì họ hạ đầu vợt thấp, rồi, giống như anh Quang đầu vợt rồi thấp. Thứ hai là khi họ xoay người body họ không swing được body. Ok, không swing được body. Vậy là có 3 cái lỗi. Lỗi thứ nhất là chạy bị chậm. Lỗi thứ hai là cũng không thả drop, và lỗi thứ ba đó là không xoay được thân lên. Vậy thì gộp lại những cái vấn đề mà VNTA muốn hỗ trợ cho mọi người đó chính là gì? Một là một về form phải chuẩn đã, vợt phải xa thân, đầu vợt phải dựng lên, và chúng ta chạy, chúng ta căn, khoảng cách chân phải đều, đừng có bước nhỏ quá, đừng bước lớn quá. Đấy là cái quan trọng nhất. Thì cái vấn đề căn để làm sao mặt vợt trùng với trái banh và đánh bằng thân, lật thân người lên. Còn nhớ nhiều người mở ra sau sẵn rồi khi bước lên thì nó thành vắt hết. Nên là cố gắng làm sao ấy, chúng ta mở 45 độ thôi, 45 độ ra phía sau và chúng ta lật thân lên là lực bóng sẽ ok. Còn cái vấn đề form tay ấy thì tay cầm các bạn nhớ rằng này, tay trái sẽ nằm ở phía trên và tay phải nằm phía dưới. Và cán cầm ấy, tay phải sẽ là cán số 2 và tay trái sẽ là cán số 7. Các bạn nhớ nhá, đếm theo vòng tròn đấy. Đếm theo vòng tròn. Có một cái số về cán cầm VNTA đã làm rồi nên bây giờ tôi chỉ nói nhanh thôi. Đấy, cái thứ ba đó là cầm 40% sức thôi. Không công cầm được phép lỏng quá mà cũng không chặt quá, 40% sức. Đấy, và vợt xa thân. Và cái quá trình drop ấy là cái quá trình mà tôi khẳng định với các bạn lúc đầu là cực kỳ khó. Bởi vì làm sao? Chúng ta bị cái bệnh gồng cứng hai tay. Gồng cứng hai tay và cổ tay chúng ta cũng cứng nốt. Đâm là chúng ta vào nó cứ hay bị đầu vợt cao hơn cổ tay, đấy là sai. Các bạn nhớ nhá. Vậy thì câu chuyện là phải drop. Khi mà trái banh bắt đầu nó đi xuống là chúng ta drop. Khi nó nảy lên là phát là tôi lật thân và tôi đánh rồi. Đấy là những cái vấn đề. Vâng, vậy là cái chương trình của VNTA Talk về tennis backhand đã kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn. Và hãy subscribe cho kênh của chúng tôi đạt được 20.000 sub đi các bạn ơi. Bây giờ đã 15.000 sub đến nơi rồi. Thì hãy ủng hộ VN để cho anh em có một buổi đi nhậu qua những tháng ngày nắng rất là mệt mỏi. Vâng, xin cảm ơn các bạn rất là nhiều. Hãy like, subscribe kênh của VNTA, chia sẻ vào các cộng đồng xã hội liên quan đến chủ đề về tennis. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại. Hãy hỏi những câu hỏi để bọn tôi lại có đáp án để trả lời. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Xin chào.